Hey guys, welcome to my Hằng Canada YouTube channel. Chào tất cả mọi người, hoan nghênh đến với kênh Mỹ Hằng Canada. Today I'm going to be making bitter melon soup. If you like this kind of soup, you want to enjoy this video. Hôm nay mình sẽ làm một món canh hoa, anh chị em coi chơi ha. Rice fusilli. This is dry fusilli before it was soaked in water. Black fungus. About half cup chopped. This is the dry fungus before it was soaked in water. Just optional. You don't like it, you don't have to add that. But the rice fusilli, half for stuffing and the other half go into the soup. And all this seasoning. Half tablespoon pepper, half tablespoon of salt, and 1 onion chopped. And of course, 1.5 pound ground pork. Without this, it will be vegetarian food. Không có thịt là thành món chay vậy hả? I'm just going to use half the fusilli because the other half will go into the soup eh. Mình chỉ xài phân nửa bún tàu để trộn thịt tê, còn phân nửa kia chút mình bỏ như là canh ha. While I'm doing this, I've placed a pot of about 1/3 water on the stove. It should boil by the time I finish stuffing. Trong lúc mình nhét thịt thì đã bắt nồi nước khoảng 1/3 lên cái lò ha. Mình vừa nhét xong thì nước cũng vừa sôi. You can add Maggi seasoning into the soup anytime during your cooking. Vị gia vị thì mình bỏ vô nồi canh lúc nào cũng được, tùy trên mình thôi. This is the chicken broth that I'm going to be using. Mình sẽ xài súp gà này nè ha.
Adding chicken broth will make the soup more tasty. Bỏ thêm súp gà thì làm cho nước nó ngọt hơn ha. The more you scoop it out, the clearer your soup will get. Càng vớt bọt càng nhiều thì nước nó càng trong ha. When your vessel looks clear like this, that means it's cooked. Nó trong như là chín rồi ha. So after you watch this video, don't you find one easy part of soup to make? One cheap, delicious pot of soup. And it took only an hour and a half to make it too. Thấy vậy chưa? Cũng đơn giản. Tiếng rưỡi là nấu được một nồi canh hủ qua rồi. Anh chị em nhớ chia sẻ và đăng ký kênh của mình, ok? Make sure to subscribe to my Hand Canada YouTube channel right now. Just click on the subscribe button below this video. Hẹn gặp lại video kế tiếp. For now, bye. See you again in the next video.